Khi cả thế giới liên tục đón nhận những lời tiên tri về thảm họa, điều đáng sợ nhất không phải là tai ương, mà là sự thờ ơ. Không ai có thể kiểm soát tương lai, nhưng mỗi người đều có thể lựa chọn cách phản ứng. Sự thật là, nếu cứ tiếp tục sống như hiện tại, khai thác cạn kiệt, làm ngơ trước đạo đức và thiên nhiên, thì biến cố không phải là điều bất ngờ. Và lúc đó, sợ hãi không cứu được ai, chỉ có sự tỉnh thức và chuẩn bị mới quyết định ai sẽ đứng vững trong dông bão. 1. Lời tiên tri 2025, 3 biến cố lớn được Anand cảnh báo. Anand, cái tên không còn xa lạ với cộng đồng quốc tế kể từ sau những lời tiên đoán trùng khớp về đại dịch Covid-19, một lần nữa xuất hiện như một tín hiệu cảnh báo giữa thế giới đầy bất ổn. Trong buổi phỏng vấn tại Đài Loan vào tháng 8 năm 2024, cậu không dùng những ngôn từ mơ hồ hay giật gân. Thay vào đó, Anand nhấn mạnh bằng lập luận và chu kỳ chiêm tinh học rằng nơi có thể xảy ra 3 biến cố lớn cùng lúc. Thứ nhất, xung đột địa chính trị ở Biển Đông. Thứ hai, một thiên tai khủng khiếp với quy mô vượt ngoài dự đoán. Và cuối cùng là một biến động được gọi là diệt chủng mang tính biểu tượng, hàm ý sự xóa sổ của những giá trị cũ để mở đường cho một trật tự hoàn toàn mới. Cần nhấn mạnh, Anand không khẳng định tuyệt đối bất kỳ điều gì. Cậu chỉ đưa ra cảnh báo dựa trên đối chiếu chu kỳ của các hành tinh như sao Mộc và sao Thổ, thời điểm mà theo chiêm tinh học Ấn Độ, năng lượng vũ trụ dễ tạo ra những cú chuyển mình dữ dội về xã hội, chính trị và tự nhiên. Những năm có hiện tượng hội tụ sao Mộc, sao Thổ trong lịch sử từng trùng khớp với các sự kiện lớn như chiến tranh vùng vịnh, khủng hoảng tài chính châu Á hay các thảm họa khí hậu gây thiệt hại nghiêm trọng. Điều đó khiến những lời cảnh báo của Anand trở nên không thể xem nhẹ. Dự đoán về một tai họa thiên nhiên lớn không được nói rõ là núi lửa, động đất hay sóng thần, nhưng cậu nhiều lần nhấn mạnh rằng đó sẽ là sự kiện không thể tránh khỏi nếu con người tiếp tục phá vỡ cân bằng tự nhiên. Từ lâu, Anand luôn đặt yếu tố nghiệp lực, tức hậu quả từ hành vi của nhân loại, vào trọng tâm của các dự đoán. Theo đó, thảm họa không đến từ ngẫu nhiên mà là hệ quả tất yếu của chuỗi hành vi sai lệch kéo dài. Cậu cảnh báo, khi năng lượng tiêu cực bị tích tụ quá lâu, tự nhiên sẽ phản ứng để tái lập trạng thái quân bình. Không thể biết chính xác nó sẽ xảy ra dưới dạng nào, nhưng dấu hiệu cho thấy chu kỳ ấy đang quay trở lại với tốc độ đáng báo động. Một trong những điểm khiến dự báo lần này được chú ý là việc Anand dùng từ diệt chủng mang tính biểu tượng. Nhiều người dễ hiểu nhầm đây là một thảm họa tận diệt, nhưng theo các chuyên gia phân tích lời tiên tri, đây có thể là cách nói ẩn dụ cho một cuộc thanh lọc mang tính hệ thống. Nó có thể là sự sụp đổ của một trật tự chính trị, sự xóa bỏ các giá trị cũ lỗi thời, hoặc là sự kết thúc của một mô hình kinh tế đã bộc lộ nhiều khuyết điểm. Cảnh báo của Anand không chỉ nhắm đến nguy cơ vật chất, mà còn nói về sự chết đi của những tư tưởng cũ, những nền tảng đạo đức đã bị tha hóa, mở đường cho một giai đoạn tái sinh toàn cầu. Trong lịch sử, những năm được gọi là đại hung, như Anand dự báo cho năm 2025, thường là thời điểm mà nhiều quốc gia trải qua chuyển biến lớn, chính quyền thay đổi, khủng hoảng năng lượng, xung đột lan rộng hoặc sụp đổ thị trường tài chính. Việc đề cập đến Biển Đông như một trong 3 điểm nóng càng làm tăng tính cảnh giác cho khu vực châu Á, Thái Bình Dương, vốn đang căng thẳng vì cạnh tranh ảnh hưởng và quân sự hóa. Anand không chỉ dùng lời nói để gây chú ý, những phân tích của cậu về sự hội tụ hành tinh, trục năng lượng và mô hình cộng hưởng địa cầu đều được xây dựng có logic và mang tính dẫn chứng lịch sử. Cậu viện dẫn việc sao Mộc và sao Thổ hội tụ năm 2020 đã trùng khớp với đợt bùng phát Covid-19. Trước đó, hội tụ năm 1961 đánh dấu thời kỳ khủng hoảng tên lửa Cuba. Những chu kỳ như vậy, theo các nhà chiêm tinh Ấn Độ, thường là thời điểm bẻ cong vận mệnh. Sự việc không diễn ra ngẫu nhiên, mà được kích hoạt khi các yếu tố chính trị, khí hậu và tâm thức xã hội chạm đến ngưỡng giới hạn. Điểm nổi bật trong lời tiên tri lần này là tinh thần chủ động. Anand đã không kêu gọi người ta sợ hãi, càng không cổ vũ lối sống bi quan. Cậu luôn nhấn mạnh rằng nếu chuẩn bị sớm, nếu mỗi quốc gia biết tái cấu trúc năng lượng của mình, nếu con người biết hướng về thiện lành, giảm sát thương lẫn nhau, thì tác động của các biến cố có thể được làm dịu hoặc chuyển hóa theo hướng nhẹ nhàng hơn. Lời cảnh báo là để thúc đẩy hành động, chứ không phải gieo rắc sự hoảng loạn. Trên thực tế, nhiều chính phủ và cộng đồng quốc tế đang bắt đầu chú ý đến xu hướng liên kết giữa khoa học và chiêm tinh trong dự báo tương lai. Điều này không còn bị xem là mê tín, mà là một hình thức đánh giá rủi ro từ góc nhìn đa chiều. Cộng đồng khoa học hiện đại cũng không còn bác bỏ hoàn toàn chiêm tinh học, mà dần công nhận vai trò hỗ trợ trong phân tích chu kỳ và hành vi con người khi đối mặt với thay đổi. Vì vậy, lời tiên tri của Anand không nên bị xem là huyễn hoặc hay mơ hồ, mà là một gợi ý cần được lắng nghe. Bởi lẽ, thế giới đang ở giai đoạn giao thời, nơi mọi kịch bản đều có thể xảy ra nếu con người tiếp tục đối xử thiếu cân bằng với tự nhiên, chính trị thiếu đối thoại và xã hội thiếu sự tỉnh thức nội tâm. Tháng 3 năm 2025 có thể đến như một cơn gió nhẹ, hoặc cũng có thể là cơn bão toàn cầu. Điều đó không phụ thuộc vào những vì sao, mà phụ thuộc vào cách chúng ta lựa chọn sống hôm nay. 2. Khi tâm linh gặp khoa học, những trùng hợp đáng suy ngẫm. Có những sự trùng hợp khiến người ta không thể chỉ đơn thuần cho là ngẫu nhiên. Khi những lời tiên đoán đến từ các nền văn hóa khác nhau, bằng những phương pháp hoàn toàn độc lập, từ chiêm tinh học cổ đại đến giấc mơ thị kiến, đến quả dịch phương Đông, lại đồng loạt chỉ về một thời điểm, tháng 7 năm 2025, và cùng xoay quanh một nội dung, địa chấn quy mô lớn và sóng thần mang tính hủy diệt. Đây không còn là câu chuyện mang màu sắc thần bí, mà đã và đang trở thành một chủ đề cần được phân tích nghiêm túc.
bởi lằn ranh giữa tâm linh và khoa học đang ngày càng trở nên mờ nhạt. Anand, nhân vật được nhiều người biết đến nhờ những lời cảnh báo mang tính hệ thống, không phải là người duy nhất đưa ra dự đoán về biến cố địa chất năm 2025. Đồng thời, những lời tiên tri từ bà Venga, người từng khiến cả thế giới ngỡ ngàng với độ trùng khớp từ vụ sụp đổ của Liên Xô đến đại dịch Covid-19, cũng đã nhắc đến năm 2025 như một nút thắt lịch sử mà sau đó, nhân loại có thể bước sang một chu kỳ hoàn toàn mới. Venga không nói cụ thể sẽ xảy ra sự kiện gì, nhưng những người nghiên cứu tiên tri của bà đều nhận thấy tần suất nhấn mạnh cụm từ kết thúc và khởi đầu trong lời truyền đạt của bà dành riêng cho năm này. Tiếp đó là nữ họa sĩ hoạt hình Tatsuki, người Nhật Bản, người từng khiến dư luận choáng váng vì đã vẽ chính xác cảnh tượng trận động đất và sóng thần năm 2011 ở Fukushima từ 15 năm trước đó. Trong một lần chia sẻ gần đây, cô tiết lộ rằng mình tiếp tục có những giấc mơ tương tự, trong đó sóng thần vào tháng 7 năm 2025 sẽ cao gấp 3 lần so với thảm họa năm 2011. Theo hình ảnh cô mô tả, bức tường nước năm nay có thể cao tương đương tòa nhà 10 tầng. Cô còn chỉ rõ, đầu tiên là động đất ở Philippines, sau đó là Nhật Bản, rồi lan sang Đài Loan, toàn bộ đáy biển dường như trồi lên, tạo thành một dải đất nối liền các quốc gia này. Không một nhà khoa học nào xác nhận lời cô, nhưng cũng không ai dám bác bỏ hoàn toàn, bởi dấu ấn Fukushima vẫn còn quá rõ ràng. Đặc biệt, chuyên gia kinh dịch Nhật Phi, một học giả nổi bật trong giới nghiên cứu cổ học, cũng đưa ra lời luận quẻ rằng năm 2025 là năm của tai họa kéo dài 3 năm và dẫn lại quẻ khảm, biểu tượng cổ cho hiểm họa kép, động đất và nước. Ông nhận định, nếu đúng như chu kỳ quẻ, từ tháng 7 năm 2025, thế giới có thể bước vào giai đoạn khó khăn kéo dài tới tận năm 2028. Theo quan sát của ông, thời điểm sao mộc, sao thổ giao hội trùng với các hiện tượng dị thường trong khí quyển và hoạt động địa chất, một dạng thiên tượng cảnh báo đã từng xuất hiện trong lịch sử khi nhân loại rơi vào khủng hoảng. Vậy phải chăng giữa các nền trí thức tưởng chừng không liên quan này lại có một điểm chạm? Phải chăng chiêm tinh học Ấn Độ, giấc mơ thị kiến của Tatsuki, kinh dịch cổ phương Đông và những dự báo siêu hình của bà Venga, tất cả đều là những con đường khác nhau nhưng dẫn về cùng một điểm đến, sự cảnh tỉnh. Chúng ta không thể phủ nhận rằng, dù bằng cách nào, họ đều chỉ về cùng một giai đoạn và cùng một mô típ, biến động lớn, liên quan đến vỏ trái đất và đại dương. Trong khi đó, giới khoa học hiện đại, vốn luôn giữ lập trường duy lý, bắt đầu chuyển mình một cách dè dặt. Các tổ chức địa chất tại Nhật Bản, Hoa Kỳ và Philippines đã đồng loạt phát cảnh báo sớm về các khu vực bất ổn cao nằm dọc theo vành đai lửa Thái Bình Dương. Dữ liệu vệ tinh cho thấy hoạt động Mama tại Indonesia và miền Nam Nhật Bản có xu hướng tăng đột ngột từ cuối năm 2024. Tại Philippines, hàng loạt trận động đất nhỏ diễn ra liên tục trong các chuỗi không đều. Tổ chức NOAA, Mỹ và Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cũng ghi nhận bất thường trong mực nước biển và áp suất đáy biển, điều hiếm thấy kể từ sau vụ sóng thần 2004. Từ góc nhìn thuần khoa học, những cảnh báo này vẫn đang ở mức độ theo dõi chứ chưa thể xác định là thảm họa. Nhưng sự trùng khớp về mặt thời gian với những lời tiên tri lại đặt ra câu hỏi, liệu chúng ta đang bước gần tới điểm nổ của một chu kỳ địa chất? Và liệu lời cảnh báo từ tâm linh có phải là một dạng biểu hiện khác của trực giác tập thể mà con người chưa thể lý giải hoàn toàn bằng ngôn ngữ khoa học? Một điều không thể phủ nhận là, phần lớn các tiên tri đều không đưa ra ngày giờ cụ thể để gây sợ hãi, mà là để tạo ra sự cảnh tỉnh và chủ động. Cảnh báo không phải để gieo rắc hoảng loạn, mà để những người có trách nhiệm, từ chính phủ, tổ chức đến từng cá nhân, nhận thức rõ hơn về nguy cơ và có sự chuẩn bị. Giống như lời của một chuyên gia thiên văn đã từng phát biểu, tâm linh là khoa học mà chúng ta chưa giải thích được. Nếu không thể bác bỏ, thì ít nhất cũng nên quan sát. Câu hỏi quan trọng đặt ra là, liệu chúng ta có dám bỏ qua tất cả những tín hiệu này, chỉ vì không có bằng chứng vật lý rõ ràng ngay lập tức? Liệu thế giới có nên tiếp tục phân cực giữa lý trí và trực giác, hay đã đến lúc cần một cách nhìn dung hòa hơn, nơi khoa học và tâm linh không đối đầu mà bổ sung cho nhau để dự đoán tương lai một cách toàn diện? Từ tất cả những dấu hiệu kể trên, có thể thấy rằng năm 2025 không nên bị xem nhẹ. Dù chưa có gì chắc chắn sẽ xảy ra, nhưng chuỗi sự kiện đang đồng pha từ nhiều hướng, từ cảnh báo khoa học cho tới tín hiệu tâm linh, đủ để gióng lên một hồi chuông cho toàn nhân loại. Nếu không có gì xảy ra, thì đó là điều tốt. Nhưng nếu biến cố xảy ra, thì ít nhất chúng ta đã không bị động. Và chính điều đó làm nên giá trị thực sự của những lời cảnh báo như của Anand, Venga, Tatsuki hay Nhật Phi, không phải là dự báo vận mệnh, mà là lời nhắc nhở để tỉnh thức. 3. Giải pháp không phải là sợ hãi, mà là thức tỉnh và chuẩn bị. Chúng ta đang sống trong một thế giới đầy biến động, nơi mỗi thông tin về tiên tri, thảm họa hay cảnh báo dường như đều được khuếch đại với tốc độ chóng mặt. Nhưng giữa những lời đồn đoán và hoang mang, điều quan trọng nhất không nằm ở việc có tin hay không, mà là chúng ta phản ứng như thế nào. Các lời tiên tri từ Anand, Venga, Tatsuki hay những chuyên gia như Nhật Phi, dù xuất phát từ tâm linh hay khoa học cổ đại, đều có một điểm chung, không phải để gieo rắc nỗi sợ, mà là lời nhắc nhở nhân loại về trách nhiệm và sự thức tỉnh cần thiết trước những nguy cơ mà chính chúng ta góp phần tạo ra. Trong thế giới hiện đại, thật dễ để coi thường những lời cảnh báo mang màu sắc tâm linh, nhưng khi những dự đoán đó liên tục có dấu hiệu trùng khớp với biến động thực tế, từ khí hậu cực đoan đến địa chấn bất thường, chúng ta không thể tiếp tục phớt lờ. Tuy nhiên, thay vì đắm chìm trong lo lắng và cảm xúc tiêu cực, đây là thời điểm để chuyển hóa nhận thức thành hành động.
không phải bằng nỗi sợ, mà bằng sự chủ động. Nhiều người vẫn hiểu sai rằng những lời tiên tri mang tính đe dọa hoặc gieo rắc viễn cảnh tận thế. Nhưng nhìn kỹ, thông điệp cốt lõi của hầu hết các lời cảnh báo là kêu gọi con người sống tỉnh thức, quay về với những giá trị cốt lõi, sống thiện lương, hài hòa với tự nhiên và có trách nhiệm với hành vi của chính mình. Khi khoa học và tâm linh cùng nhìn về một điểm chung, rằng trái đất đang mất cân bằng, thì phản ứng duy nhất có ý nghĩa không phải là tranh cãi, mà là điều chỉnh. Hành vi con người, từ phá rừng, khai thác tài nguyên, ô nhiễm môi trường, đến việc thờ ơ trước đau khổ của người khác, đang tạo ra những hệ lụy sâu sắc. Thiên nhiên, trong cách nói của các nhà tiên tri, không trừng phạt chúng ta một cách ngẫu nhiên. Mọi phản ứng dữ dội từ khí hậu hay địa chất đều có nguyên nhân. Nếu xem tai họa là một phép thử để nhân loại nhìn lại chính mình, thì giải pháp không đến từ công nghệ, mà bắt đầu từ tâm thức. Không ít người hỏi, vậy chúng ta phải làm gì? Câu trả lời không nằm ở việc chờ đợi một ai đó cứu thế, mà ở chính từng hành động nhỏ của mỗi cá nhân. Tập thói quen quan sát môi trường xung quanh, tăng cường nhận thức cộng đồng về nguy cơ thiên tai, phổ biến kiến thức ứng phó khẩn cấp, và quan trọng hơn hết là gieo những giá trị đạo đức vững chắc cho thế hệ trẻ. Đó mới là nền móng thực sự để vượt qua bất kỳ biến cố nào, dù là tự nhiên hay xã hội. Sự tỉnh thức không phải là ngồi thiền trong im lặng rồi mặc kệ thế giới sụp đổ. Đó là khi ta có thể đứng giữa biến động mà vẫn giữ được bình tĩnh, vẫn lựa chọn làm điều đúng, vẫn tiếp tục kết nối, sẻ chia và xây dựng. Khi cộng đồng cùng nhau nâng cao rung động tích cực, tập trung vào hành động thiện lành, sức mạnh đó có thể lan tỏa và ảnh hưởng trở lại đến môi trường sống. Một hiện tượng mà ngay cả các nhà nghiên cứu tâm lý, năng lượng học hiện đại cũng bắt đầu quan tâm. Về phía các quốc gia, thay vì tranh luận đúng sai xoay quanh một lời tiên tri, cần tập trung vào việc gia cố hạ tầng phòng chống thiên tai, nâng cấp hệ thống cảnh báo sớm và tăng cường khả năng phản ứng nhanh cho các cộng đồng ven biển, vùng núi và khu vực có nguy cơ cao. Đặc biệt, các chính sách truyền thông cần hướng dẫn người dân chuẩn bị trong trạng thái bình tĩnh, không chủ quan, nhưng cũng không để nỗi sợ lấn át lý trí. Cũng đừng quên rằng, yếu tố chuẩn bị không chỉ giới hạn trong các gói cứu trợ hay sơ tán khẩn cấp. Đó còn là việc rèn luyện tinh thần vững vàng, duy trì sức khỏe thể chất và sự kết nối cộng đồng. Vì trong khủng hoảng, thứ duy nhất giữ con người không gục ngã là sự đồng lòng và lòng tin. Nếu mỗi người đều làm phần việc của mình, không hoảng loạn, không lan truyền tin đồn sai lệch, mà cùng tìm hiểu và hành động đúng, thì cộng đồng sẽ có sức đề kháng tự nhiên trước mọi thử thách. Các dự báo như diệt chủng biểu tượng hay tái định hình nhân loại thực chất không phải là viễn cảnh tận thế, mà có thể hiểu là sự thay đổi mô hình sống, chuyển hóa cấu trúc xã hội và sự phân tầng tư tưởng. Một thời đại cũ đang dần đi đến giới hạn, và một chu kỳ mới đang chờ được mở ra, không bằng chiến tranh, mà bằng sự thay đổi sâu bên trong mỗi con người. Đó là lời cảnh tỉnh đầy tính nhân văn nếu chúng ta chịu nhìn sâu. Và trong bối cảnh đó, thay vì hỏi lời tiên tri có đúng không, hãy hỏi mình đã sẵn sàng cho bất cứ điều gì xảy ra chưa. Chúng ta không thể kiểm soát hết tương lai, nhưng hoàn toàn có thể kiểm soát cách mình sống hôm nay. Đó chính là quyền năng thật sự. Trong thế giới hiện đại, nơi công nghệ có thể đưa bạn tới mặt trăng nhưng không thể bảo vệ bạn khỏi một cơn địa chấn bất ngờ, thì thứ duy nhất đảm bảo sự sống còn vẫn là nhân cách, cộng đồng và nhận thức. Khi một lời tiên tri vang lên, điều khôn ngoan nhất không phải là tin mù quáng hay phủ nhận hoàn toàn, mà là lấy đó làm cơ hội để nhìn lại chính mình, gia cố điểm yếu và xây dựng tương lai bền vững hơn. Cảnh báo, nếu có, là để chuẩn bị, và chuẩn bị, nếu đúng, chính là con đường dẫn tới sự sống còn, không chỉ về mặt thể xác mà còn là sự tái sinh về mặt tinh thần. Vì vậy, hãy dừng lại vài giây để suy nghĩ, nếu tất cả những điều được dự báo là sai, bạn mất gì khi đã sống có trách nhiệm, chuẩn bị chu đáo và hành động thiện lương. Nhưng nếu điều đó là đúng, thì chính sự chuẩn bị hôm nay sẽ là lý do giúp bạn và những người thân yêu được an toàn. Đây không phải là thời khắc để tranh cãi, mà là thời khắc để hành động. Không phải vì sợ hãi, mà vì chúng ta biết rõ, trái đất đang lên tiếng, và chúng ta cần phải đáp lại bằng sự tỉnh thức. Nếu bạn cảm thấy thông điệp này đáng suy ngẫm, hãy để lại ý kiến bên dưới. Bạn nghĩ gì về những biến động sắp tới? Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các phân tích tiếp theo.